tôi vô hình, chìm trong sông chết riêng mình, đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời. Lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những mộng ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Phá rào này tôi hoàn toàn chịu theo nguyện vọng của nhà tôi, chứ tôi rất lo. Ân dân cứ yên tâm đi, chuyện khác tôi không dám nói, chứ chuyện làm kinh tế tôi không để ân dân thường được đâu. Trong chuyện này ân dân chấp nhận ước muốn của tôi là được đỡ được một phần đời sống của ân dân, là tôi bản quyền ân dân. Ông ấy còn nói nếu bác sĩ từ chối không chịu nhận mở công ty, ông ấy sẽ không qua Mỹ với vợ con và quyết định ở lại làm ăn không cùng cho gia đình bác sĩ được sống sung túc. Hóa ra tôi chấp nhận lời Mai từ chối à? Nhà mình có được như ngày hôm nay là nhờ cuộc cách mạng triệt để của bà nội và má. Chứ nếu một mình ba, chắc chắn tương lai sẽ còn ở phía trước. Nội thì được tích sự gì, cầu trời phù hộ cho việc làm ăn được trôi chảy. Chứ chỉ tối hôm nay vui thì vui thiệt, nhưng nội vẫn còn lo lắm. Má lo làm gì cho mệt. Bên ngoài là chuyện kinh doanh đã có cậu Tường cô Hằng, bên trong là chuyện tình nghĩa đã có ông Hán, ông lo từ A tới Z. Không lẽ nhà mình không tốt đẹp hơn trước được hay sao? Cháu cô hôm nay đẹp quá ha. Cháu học tập cô đó. Yên tâm đi, công ty mà làm ăn ổn định, cháu cô muốn cái gì là được cái nấy à. Cảm ơn. Thưa anh, đến giờ rồi, bắt đầu được chưa? Chờ thêm chút nữa đi. Thưa anh, một số người thắc mắc sao không thấy các bác sĩ ở bệnh viện trong số khách mời. Việc buôn bán dính gì đến người của bệnh viện, vả lại tôi cũng không muốn ồn ào. Tuy nhiên tôi có mời vợ chồng bác sĩ Hùng, không rõ vì sao giờ này chưa thấy đến. Sang thế này kia, anh đã sáng mắt ra chưa? Người ta tẩm ngầm đấm thầm chết voi. Thật không ngờ lòng người thủ đoạn. Mới hôm qua ông ta còn diễn dở túng thiếu phải vay mượn tiền mình để che mắt thiên hạ. Dù quan hệ kinh tế bất bình thường với đám Việt kiều đô la. Đúng là thức lâu mới biết đêm dài. Tôi đã bảo cô không được lèm bèm chuyện đó rồi kia mà. Theo em thế càng tốt. Người ta mở công ty thì mai mốt mình cũng mở phòng mạch tư được chứ sao.
Mai em rủ cô Hoa có xe hơi đi cùng, chứ hai vợ chồng cột cạch chở nhau bằng xe gắn máy đến đúng là quên cục. Chào anh. Chào anh chị. Anh tôi cứ sốt ruột mãi. Mời ra. Chào Chào thầy. Kiều. Cho chị. Tôi vừa nói với cậu Tường, nhất định cô chú sẽ đến mà. Cảm ơn cô Hoa nhiều. Mời chú và hai cô vào. Mời. Công ty chúng tôi xin trân trọng kính chào quý khách. Cả nhà đều tươi như hoa. Em thực sự mừng cho anh chị. Từ nay chúng em cũng được nở mặt nở mày thơm lây đó. Chú và hai cô có mặt với anh chị là vui rồi, bày vẽ làm gì cho tốn kém. Nhìn cửa hàng thế này, ai nói bác sĩ không biết làm kinh tế. Em chúc mừng bác sĩ, mừng lắm lắm. Vì từ nay bác sĩ và dân buôn chúng em chung một chiến hào. Xin mời các vị. Ông Hán đây mới là tác giả chính của sự ra đời công ty này. Dạ. Còn đây là bác sĩ Hùng. Cảm ơn bác sĩ. Chào ông. Tôi nằm ở bệnh viện, tôi đã hân hạnh biết bác sĩ. Dạ. Đúng giờ lành. Tôi xin trân trọng giới thiệu ông bà Lý Hán, người đỡ đầu và sáng lập công ty Ngọc Bích, nói lời tuyên bố khai trương công ty. Ở bệnh viện, tôi chỉ mời vợ chồng cậu là chỗ thân tình và thông cảm nhất. Chuyện này nhiều người biết không phải là hay. Thầy nghĩ thế là đúng. Ở bệnh viện mình không thiếu gì những kẻ lòng dạ hẹp hòi, trâu buộc ghét trâu ăn, không ăn đạp đổ. Em xin chúc mừng thầy lần nữa. Tôi cũng báo sớm cho cậu một tin mừng. Nếu không có gì thay đổi, thời gian sắp tới, cậu sẽ nhận được quyết định đề bạt vượt cấp làm phó giám đốc. Em không biết nói gì để cảm ơn sự đỡ đầu của thầy. Má cho con vào trường đó, anh bé nghe má. Ừ, con vào đi. Cô làm ơn mua giùm cho tụi con một cây xin gum. Làm bác sĩ sẽ còn tiếp xúc với nhiều đứa trẻ bất hạnh. Liệu em có đón cả thiên hạ về nuôi không? Em muốn anh luôn luôn thông cảm. Thử hỏi, có khi nào em thông cảm với anh không? Hai con à? Dạ, cảm ơn cô nhiều. Con cảm ơn cô nhiều. Hai con không cùng ở với mẹ. Ba con mất, má con đi lấy chồng. Con ở với tổ xa mẹ. Con nhỏ này không có cả ba lẫn má. Thánh thiện thái quá, thực ra cũng là một dạng ích kỷ mà thôi. Cô Oanh về đó hả? Sáng nay bên nhà bác sĩ Thanh khai trương rình rang công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Bích. Sao không thấy cô đến? Tôi không biết. Cô với bên đó thân thiết như vậy mà không được mời sao? Sáng nay vợ chồng tôi có tới, vui lắm, giàu sang lắm. Thế mới biết nghề bác sĩ cả đời vất vả, không bằng một lần trúng quả bệnh nhân. Vợ chồng bác sĩ Thanh mà vớ được ông Hán còn hơn cả trúng số độc đắc nữa. Tôi không để ý những chuyện đó. Cô không để ý, nhưng mà cô thấy có bất công không? Khi anh Hùng mở phòng mạch tư thì bị ngăn cản, trong khi người ta mở hẳn một công ty buôn bán trái ngành lại được cổ vũ. Chị nói với những người có trách nhiệm, chứ nói với tôi thì được cái gì?
Má đã nói đi học về mệt, cứ nghỉ chơi với em. Tại sao con cứ ham làm vậy? Cất cây lau nhà đi. Dạ. Sao anh không nhấc máy? Alo. Có phải nhà anh Thắng không à? Chị chờ cho một lát. Nè, chắc là lại nói lời xin lỗi. Anh nghe đi. Alo. Em đây. Tối nay tụi mình gặp nhau được không? Em rất muốn nói một số chuyện để anh thông cảm. Anh thấy không cần thiết. Anh có người mới rồi phải không? Làm gì mà nhanh vậy? Nhưng mọi chuyện đều có thể. Tạm biệt. Tội nghiệp, vẫn còn tiếc chị già đến thế cơ. Ra khỏi đây giùm tôi. Anh cố tình đến trễ để cho em có điều kiện hiểu được tâm trạng của anh những lần chờ em. Nếu anh không lòng, em đã thề không bao giờ ngồi cùng anh ở quán hay ở căng tin. Tuy nhiên, ngay cả lúc em trang nghiêm và quyết liệt phát ra lời thề, anh cũng biết nó sẽ không bao giờ thực hiện việc đấy được. Cảm ơn chị. Mời em. Anh nói giỡn thôi mà, sao giận lâu vậy? Em hẹn anh ra đây không phải vì chuyện thề thốt. Lời thề đó chưa bỏ đâu mà anh vội đắc chí. Hôm nay em muốn chúng ta nói chuyện một cách nghiêm túc, hay gọi là làm việc một cách nghiêm túc cũng được. Quan trọng dữ vậy à? Xin em cứ tự nhiên. Nhưng đã là làm việc thì phải có đầu có đuôi, chớ có tự ái lúc đụng bỏ về ngay như mọi khi. Em sợ anh sẽ bỏ về chứ không phải em đâu. Anh có biết vụ chị Oanh bị rất nhiều thư tố cáo về việc thiếu tinh thần trách nhiệm và tổ chức đòi bệnh nhân bồi dưỡng, chi tiền cho nhau một cách có hệ thống từ nhiều năm nay không? Anh đã nói ngàn lần với em, những việc ngoài chuyên môn anh không bao giờ quan tâm. Nhưng theo anh, điều đó có khi chỉ thuộc loại báo động giả, chứ chưa chắc đã thật. Em đã gặp bác sĩ Thanh và đã được đọc những lá thư đó. Những người đứng tên tố cáo hoặc có lời khai là chị Hoa, bà Nha, y tá Hòa đều là những người dính đến bác sĩ Hùng. Còn những thư nặc danh, có những chi tiết chỉ có những người trong khoa mới biết. Em nghĩ rằng anh không thể không biết. Thật sự anh không biết. Nhưng nếu biết, cũng không bao giờ anh dính vào những chuyện đấu đá. Anh cũng thành thật khuyên em như vậy. Đây còn là bác sĩ thực tập. Bất cứ một điều bất ý nào người ta cũng có thể cho em nghỉ việc. Không nên coi thường luật đời. Em đã nghĩ kỹ rồi. Để có một nơi làm việc và theo nghề mà phải thỏa hiệp, làm ngơ trước những bất công trên, em thà bỏ việc. Là bác sĩ mà không có lương tâm, không biết đau khổ, căm ghét trước những cái xấu, thì làm bác sĩ để làm gì?
giỏi nghề để làm gì? Nhưng mỗi người có mỗi quan điểm. Không làm được nghề anh hẳn phấn đấu để thành đạt. Anh sẽ như cây heo úa, có sống như chết. Nhưng chị Oanh đang bị ông Hùng và những người đồng lõa dùng thủ đoạn tấn công từ nhiều phía, đến mức bị khủng hoảng, xỉu ngay khi đang mổ. Và chỉ chút xíu nữa là bệnh nhân bị chết oan. Không làm anh xúc động sao? Anh chỉ thừa nhận và xúc động ở góc độ chuyên môn. Về nguyên tắc, một bác sĩ tinh thần đang trong trạng thái khủng hoảng và căng thẳng phải tự ý thức để không tham gia ca mổ. Đáng tiếc bác sĩ Oanh đã không như vậy. Thứ hai, với một ca tiếp cứu phức tạp, bác sĩ Hùng đã hoàn thành xuất sắc, là điều anh rất kính trọng và khâm phục. Thứ ba, em đã hiểu sai hoàn toàn nguồn gốc cơn choáng của bác sĩ Oanh. Hiểu sai? Đúng vậy. Chị Oanh không phải là người có thể dao động trước những lời tố cáo vu cáo. Sự thật, chị ấy đã bị anh chặn thắt bỏ rơi. Anh đừng có đọc mồm bịa đặt. Không bao giờ có chuyện đó. Anh có biết chị ấy đã chuẩn bị đồ cưới chưa? Đáng tiếc, đó lại là sự thật 100%. Ngay bây giờ em phải đến nhà chị Oanh hỏi cho rõ lẽ. Chúng ta đã thỏa thuận không được ở về ngăn không được Kim Anh. Em cứ về, vì đã chán ngấy anh rồi thì sao? Sao má lại buồn vậy? À, xe chú Thắng tới. Có nhiều xe hơi vào khu mình quá. Em về nghe anh chị. Chưa có hôm nào vui như hôm nay. Em cũng về luôn anh chị. Hôm nay em là người hạnh phúc nhất vì có thêm 2 ông anh và 2 bà chị. Tôi và cô Hằng ở xa chưa chia tay. Sao các vị đó vội về? Phải khui một chai champagne ở nhà anh chị tôi. Ngày vui mới trọn vẹn chứ. Cậu Tường nói vậy tôi thấy có lý. Bây giờ vẫn còn sớm, mời mọi người vào nhà tôi vui thêm một chút nữa. Chị Bích nói vậy thì mọi người ở lại chơi tới khuya luôn. Má ra nói giải tán đi. Chuyện đang muốn giấu đi không hết, lại thích khoa trương âm ỉ cho cả làng cả nước biết. Vào đây. Cô Kiều. Chú Hùng nữa. Tự nhiên đi mà. Vô đây nè. Ngồi đi chú Hùng. Anh chị cứ tự nhiên nghe. Ngồi đi. Chờ em chút, em đi lấy rượu nha. Ngồi đi.
Không phải sao chú Thắng, má ơi. Má biết rồi, để má ngồi một mình. Má à, mọi khi nhà ngoại có gì vui đều kêu nhà mình, sao lần này lại kêu nhà anh Hưng Mợ hả má? Chắc bác Bích có mời, nhưng má bận trực. Còn hai con ở trường. Kìa, tivi đang có đoạn hay, con tới coi đi. Để má làm việc nha. Dạ. Má, có chuyện gì vậy con? có phải chú Thắng không cưới má vì có con không? Câu này con đã hỏi má, và má đã trả lời rồi. Hoàn toàn không phải vì con. Chú có giận má, nhưng là vì chuyện khác của người lớn. Con còn nhỏ chưa nên biết. Nói vậy, con tin má chưa? Con nhỏ, nhưng con biết chuyện mà má. Ngày mai, má đưa con tới trường Che Xanh. Con hứa với má sẽ không bao giờ trốn trường đi ăn cắp nữa. Má tin con đi. Chị Oanh. Con chào cô Dân. Con chào cô Dân. Dân hả? Sao đến chơi giờ này? Tại sao chị giấu em bao nhiêu chuyện động trời? Bực tức ở đâu lại đây sinh sự vậy? Ngồi cho bình tĩnh, chờ chị lấy nước, rồi hai chị em nói chuyện đàng hoàng, được không? Toàn những chuyện không thể nào tin nổi, em mới lao đến đây. Hôm nay vui quá chị Kiều ha. Cảm ơn cưng. Lâu lắm rồi mọi người mới có dịp họp mặt đầy đủ như vậy. Dạ. Chai sâm banh nổ tung lễ khai trương là dương tới tương lai, còn chai này nổ là vĩnh viễn quá khứ. Em đề nghị là để cho anh Thanh mở, bởi vì anh Thanh là tác giả tinh thần của cuộc đổi thay, đúng không? Anh Thanh mở đi. Mời anh. Ba mở đi ba. Cậu mở đi, tôi hơi mệt, phải vào nghỉ trước. Mọi người cứ tự nhiên, nhưng cần lưu ý, đây là khu tập thể. Lại muộn rồi, không nên gây ồn ào quá. Vậy ha. Nhà tôi vui quá nên uống hơi nhiều. Chắc là mệt thật. Mọi người thông cảm để cho anh nghỉ. Xin quý vị hạ tông xuống một chút. Em không ngờ anh Thắng lại nhỏ nhen cố chấp, còn chị lại yếu đuối như vậy. Tình cảm của con người có rành rẽ như trong tiểu thuyết đâu em. Nhiều lúc chị cũng không hiểu rõ sự yếu đuối ở mình. Mỗi khi phải năn nỉ anh ấy thông cảm là do tình yêu hay là sợ ế chồng nữa. Một người như vậy đâm đầu vào yêu là khổ suốt đời. Còn lấy chồng, việc gì chị phải lo. Em sẽ làm mối cho chị người khác, ngon hơn gấp vạn lần. Không nói chuyện đó nữa. Đường tình duyên mỗi người đều có số. Còn chuyện bác sĩ Hùng, chị tính sao? Sự thật chị không còn lòng dạ nào. Những điều có thể nói về bác sĩ Hùng chị đã nói hết với bác sĩ Thanh. Nhưng anh Thanh không nghe. Mình đưa chuyện lên ban giám đốc, tức là chống lại ảnh. Người vừa là thầy, vừa là người thân, điều không nên chút nào. Mặt khác, bác sĩ Hùng lại vừa giúp ca mổ, chị suýt gây tử vong cho bệnh nhân.
Vậy là chúng ta cùng buông xuôi để một kẻ cơ hội leo lên chức phó giám đốc, và cứ đà này có thể leo cao hơn. Nhiều lúc chị cũng bị dằn vặt, trăn trở giống em. Nhưng rồi bất chợt chị lại nghĩ, mình có đang là chàng Đông Ki-sốt đòi đánh thắng có xe gió. Khi chưa đủ sức mạnh, chưa có thời cơ, phải biết chờ đợi em à. Thật là buồn khi một người như chị lại phải nói vậy. Họ đang chúc mừng về sự đổi đời. Can ngăn người say, tức là mình cũng không tỉnh. Chị có lẫn lộn giữa khôn ngoan và thủ đoạn không? Tất cả do cách gọi thôi. Mang khôn ngoan đấu với thủ đoạn cũng là thủ đoạn, và ngược lại. Nhưng khôn ngoan có vẻ sạch sẽ hơn. Chị chỉ mong trong cuộc sống, người và người không bao giờ phải khôn ngoan hay thủ đoạn với nhau. Nhưng dần dần nhận ra, đó là điều không tưởng. Nghe chị nói, em bỗng thấy sợ sự từng trải. Một ngày nào đó, em cũng sẽ như chị, anh Hùng, anh Tạo. Em sẽ không còn là mình nữa. Tuổi trẻ chúng em điếc không sợ súng, nhiều khi lại thấy yên tâm hơn. Alo, Chịu Anh phải không? Tôi Tạo đây. có chuyện gì vậy Tạo? Có cô Dân ở chỗ chị không? Không thấy nó đến đây, nhưng có chuyện gì không? Không có gì cả. Tôi hỏi vậy để nếu cô ấy không có ở đó, tôi sẽ đến chơi thăm chị. Có phiền gì không? Làm gì hai đứa cứ như mặt trăng với mặt trời vậy? Có chuyện gì quan trọng không? Chị thừa biết tính khí cô bác sĩ thực tập đó thế nào rồi. Một cô gái cầm tinh con cua. Nếu chị thấy phiền, để khi khác tôi tới chơi vậy. Phiền gì đâu, tôi đang nhiều chuyện buồn. Cậu đến chơi đi. Ok, tôi sẽ đến. Làm sao anh ta nghi em ở đây? Trước khi em đến đây, hai đứa đã đụng nhau ở quán. Em chúa ghét anh ta cái thói mỏ miệng là ngoài chuyên môn, tôi không biết đánh bất cứ chuyện gì. Bây giờ em thích đụng hay là tránh mặt anh ta? Em tạm tránh vào trong kia coi anh ta nói gì, rồi sẽ sổ cho một bài học nhớ đời. Vừa rồi chắc gọi điện thoại từ quán cà phê. Nhanh lắm cũng khoảng nửa giờ nữa anh ta mới đến. Ngồi nói xấu thêm chút nữa. Cứ đụng nhau hoài làm gì? Chị thấy hai đứa hợp nhau lắm đó. Không có đâu chị ơi. Về nghề nghiệp, anh ta già trước tuổi. Nhưng về tình yêu, đang còn vị thành niên. Dính vào, suốt đời em chỉ làm bác sĩ thực tập. Ngu gì mà dính. Chị biết, em như cái bếp ga thừa năng lượng, lúc nào cũng phải hừng hực lửa cháy, trong khi anh ta như cái tủ lạnh mất rà le tự động. Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm.